Thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị phần cuối cùng của bộ truyện Nhân Quả Ở Đời của tác giả Phạm Hiếu. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. 2 năm trôi qua, nỗi nhớ nhung về đứa con gái út đã bào mòn thân thể và lấy đi nhiều sức khỏe của người mẹ già. Nhưng đối với anh Thao, là sức trai thì bắt buộc phải cho nỗi niềm trôi theo dòng đời vô định, cố quật cường đứng lên để vực ngôi nhà này dậy. Và rồi xã hội đã dần tiến tiến, con người cũng tìm ra những công cụ và phương tiện hiện đại hơn trong lao động, cho nên cái tổ thồ của anh không còn trọng dụng nữa. Từ đó anh chuyển sang nghề đi xây. Công việc cầm dao bay cũng đỡ tốn sức hơn trước. Chị Thảo cũng vậy. Ở độ tuổi dẻo dai của phụ nữ, chỉ phải tận dụng sức lực mà đứng dậy thôi, chứ chẳng thể buồn mãi được. Chị nhận cấy 2 mẫu ruộng của vài hộ gia đình đi làm ăn xa quê. Mùa hanh khô ban ngày, người anh đi xây, người em gái thì ra đồng. Nhưng đêm về, hai anh em lại tranh thủ cùng nhau làm đất đóng gạch. Ơn giời ban cho 2 người con lớn của bà Mậu có nhiều sức khỏe, nên kinh tế của gia đình bà đã khấm khá hơn khi xưa rất nhiều. Người đàn bà có tấm thân bạc thách, cằn cỗi vì cuộc đời, ngồi bên thềm ngôi nhà xưa cũ, tàn tạ, ánh mắt mờ đục bởi khóc nhiều trong mấy năm qua, giờ vẫn hướng ra con ngõ ngóng trông một ai đó. Dường như đôi mắt ấy đã mỏi, bà đánh ánh nhìn về phía trước mặt, nơi có cái bể nước mưa bé bé nằm bên cạnh một cây mít lơ thơ lá vì cội. Ngày mai, người con trai của bà là anh Thao sẽ phá bỏ 2 nếp nhà dạ cùng với cái sân gạch khập khiễng, tất cả sẽ xóa sạch để làm một căn nhà mới. Bà nhớ lại ngày ấy, cái ngày mà ông bà mới lấy nhau. Nhìn căn nhà xưa cũ từ đời trước nhượng lại, ông bàn với bà, việc cần nhất lúc này là phải phấn đấu làm lại căn nhà, tường xây bằng gạch chứ không thể để vách đất mãi được. Theo dự tính cuối năm đó, hai ông bà đã cố gắng rất nhiều, vật lộn ngày đêm để làm một lò gạch cốt để xây lại căn nhà. Dù đổ ra bao nhiêu công sức, nhưng thật không may, lò gạch 3 vạn ấy lại bị non mất già nửa. Vậy là căn nhà xây đành xây bằng tất cả số gạch vừa già vừa non mới đủ, còn phần mái thì vẫn phải lợp bằng dạ. Nhìn lại căn nhà mà gia đình bà sống gần 30 năm qua sắp sửa được phá rỡ, bà Mậu không khỏi ngậm ngùi. 3 tháng sau, phía bên phải của mảnh đất ấy có ngôi nhà mái bằng 3 gian được dựng lên bằng kinh tế của anh Thao và chị Thảo. Ngồi trong ngôi nhà mới, bà Mậu mừng nhiều lắm, bởi đời con bà đã hơn hẳn đời cha ông rồi. Nhưng giá như con Thúy nó không bị mất tích thì niềm vui đó sẽ trọn vẹn. Vào mùa đông năm đó, anh Thao cũng tìm được người phù hợp với hoàn cảnh của mình về làm vợ, rồi họ sinh liền được 2 đứa con. Có con dâu và có cháu nội, bà Mậu cũng vơi đi được chút muộn phiền, nhưng chẳng bao lâu, bà cũng theo ông về nơi chín suối. Sau đó vài tháng, 2 vợ chồng anh Thao cũng hùn kinh tế vào, vay mượn thêm nữa để dựng cho chị Thảo một nếp nhà nhỏ ở mảnh vườn phía bên trái của mảnh đất. Thời gian thấm thoát trôi, đã gần 30 năm. Lúc nào chị Thảo cũng mong tin đứa em gái tội nghiệp của mình, bởi thâm tâm chị luôn hy vọng rằng em chị vẫn còn sống. Cũng bởi chị cứ nghĩ mãi về em nên quên đi hạnh phúc của riêng mình. Xã hội giờ đây có nhiều thay đổi, những công ty gần nhà mọc lên san sát. Chị Thảo cũng xin đi làm công nhân may. Hôm nay chủ nhật được nghỉ, chị tranh thủ trồng ít rau trong mảnh vườn nhỏ. Đang cuốc đất, bỗng chị nghe thấy tiếng nựng cháu của chị hàng xóm đi qua. Chị chống cuốc chạnh lòng, nước mắt rưng rưng. Chị hàng xóm và cái Thúy, em gái chị vốn bằng tuổi nhau, vậy mà giờ đây em gái chị còn sống hay chết chị cũng không biết nữa. Chị thầm gọi, Thúy ơi, giờ này em ở nơi nào?
Bỗng đâu có tiếng dao của người bán hàng rong khiến chị giật mình. Cái cuốc tuột từ tay rơi xuống vườn, đưa chị trở về với thực tại. Thấy đã gần trưa, chị đứng dậy rửa chân tay rồi vào bếp. Còn việc trồng rau đành để đến chiều làm vậy. Nam, người bạn thân của Thao khi xưa, giờ là một kỹ sư xây dựng giỏi. Công việc của anh buộc phải đi khắp đây cùng đó. Công trình anh nhận lần này là xây dựng một ngôi trường cho học sinh vùng cao. Vốn là người làm việc có trách nhiệm, vì thế dù hôm nay là ngày chủ nhật, anh cũng phải cố lên tới nơi để xem công việc như thế nào. Tiếp anh Nam là một chủ tịch xã, cậu ta còn rất trẻ. Chào anh, được tin anh trực tiếp về địa phương của chúng tôi để chỉ đạo xây dựng điểm trường. Bản thân tôi thấy rất hân hạnh ạ. Nam bắt tay cậu chủ tịch và nói: Vâng, thưa đồng chí chủ tịch xã, tôi cũng rất vinh dự được địa phương đặt niềm tin. Vì vậy tôi muốn ngay trong ngày hôm nay được đi khảo sát địa bàn. Cậu có thể điều người đưa tôi đi được không ạ? Anh chủ tịch phấn khởi: Dạ được, chiều nay tôi sẽ đích thân đưa anh xuống nơi đó ạ. Đầu giờ chiều, trong cái nắng vàng như mật, cậu chủ tịch xã chở anh Nam trên con xe Dream đi vào những đoạn đường lắt léo, ngoằn ngoèo toàn sỏi đá. Có đoạn một bên là vực sâu thăm thẳm, một bên là núi cao hun hút. Hai người phải xuống dắt xe vì không đủ can đảm. Còn có đoạn hai người đi qua chỉ là khô đất trống, cỏ mọc hoang dại, thi thoảng mới có mái nhà ẩn nấp dưới những tán lá xanh Nhìn cảnh vật, anh Nam bỗng thấy thương người dân nơi đây quá. Họ còn lạc hậu, còn khổ cực, đặc biệt thương thế hệ trẻ em phải chịu nhiều thiệt thòi vì thiếu đi con chữ. Như có điều muốn thắc mắc, anh Nam hỏi cậu chủ tịch trẻ: Địa phương mình đã có dự án làm đường xá chưa cậu? Dạ cũng đang có dự án anh ạ. Đường xá có mở mang thì mới mang lại kinh tế cho người dân nơi đây cậu ạ. Dạ vâng, đúng đó anh. Điện, đường, trường, trạm là vấn đề cần phải quan tâm hàng đầu ạ. Đi tới đâu cậu chủ tịch xã giới thiệu với anh Nam về địa phương mình tới đó. Cậu chỉ tay về phía ngôi nhà nhỏ nằm gọn lọt ở phía đằng xa. Ngôi nhà kia đó anh nhìn thấy chứ? Có, là ngôi nhà gỗ đó hả cậu? Vâng anh, ở đó có một cụ già làm nghề bốc thuốc chữa bệnh hay lắm anh ạ. Cụ già ấy chữa được những bệnh gì hả cậu? Cụ ấy tên là Tôn Từ, chữa được rất nhiều bệnh, nhưng chủ yếu là về gan và giải độc anh ạ. Vậy bệnh xơ gan cụ ấy có chữa được không cậu? Em nghe nói có đấy anh ạ. Ồ, vậy thì lát nữa về qua đó, cậu cho tôi ghé vào đấy nhá. Tôi muốn mua thuốc về cho ông già vợ của tôi. Hiện ông đang bị xơ gan. Vâng anh, vậy thì để khi mình về sẽ ghé vào anh nhé. Gần 3 giờ chiều, hai người mới tới địa bàn cần xây dựng điểm trường. Sau hàng giờ khảo sát, anh Nam nói với cậu chủ tịch xã: Thưa đồng chí chủ tịch xã, qua khảo sát tôi thấy địa bàn nơi đây rất khó khăn về khâu vận chuyển vật liệu, bởi tốn khá nhiều thời gian nên tôi tính phải xúc tiến công việc ngay từ bây giờ, vì lúc này đã chớm vào mùa khô. Công trình tiến hành càng sớm càng tốt, gói gọn trong vài tháng cuối năm, đừng để chậm trễ khi mùa mưa đến. Và lại đừng nên kéo dài sự khắc khoải của các cháu nhỏ đồng chí ạ. Cậu chủ tịch xã gật đầu tâm đắc: Dạ vâng thưa anh nói rất đúng. Các cháu sẽ rất vui khi có ngôi trường mới, vì tương lai của con em. Thay mặt địa phương xin cảm ơn anh nhiều ạ. Cậu chủ tịch xã chở anh Nam quay về khi những vầng sương đang lả rả trên những quả đồi và đang quấn quýt trên những mái nhà nơi xa tít. Chẳng mấy chốc màn đêm đã buông xuống phía trước mặt hai người. Con đường sóc lắt léo được soi sáng nhờ ánh đèn của chiếc xe Dream. Cậu chủ tịch ngượng ngùng nói với anh Nam để khỏa lấp tiếng réo của cái bụng mình: Anh Nam này, lúc nãy em chót hứa với anh rằng khi về chúng ta sẽ ghé qua nhà cụ già nọ để cắt thuốc. Nhưng giờ cái bụng em nó đang réo lên vì đói, nên đành khất anh, mai em lại dẫn anh tới đó anh nhé. Ừ cũng được, vì tôi còn phải cắm bốt ở đây khá lâu cơ mà. Có điều nếu đúng là cậu ấy chữa được căn bệnh của nhạc phụ tôi thì sớm ngày nào sẽ tốt ngày đó cậu ạ. Vì vậy cho nên ngày mai cậu cố gắng đưa tôi đi cùng nhé. Vâng, vậy thì ta quyết định như vậy đi anh. Quả thật em chịu nắng chịu rét thì được, chứ còn chịu đói thì em chẳng thể chịu nổi anh ạ. Nói xong hai người họ cùng chung một tiếng cười. Sương hình như đã rơi xuống thấm ẩm hai đôi bờ vai. 7 giờ sáng hôm sau, đúng như đã hứa, cậu chủ tịch trẻ lại chở anh Nam tìm tới nhà cụ Tôn Từ để bốc thuốc.
Hai người họ xuống xe và dựng xe nơi chân con dốc đầu ngõ, rồi cùng nhau bước trên những bậc đá. Trong không gian thoang thoảng có mùi lá thuốc. Tiến lên mảnh sân nhỏ trước ngôi nhà gỗ, xộc vào khoang mũi hai người đậm mùi hương của tất cả các loài cỏ cây, hoa lá đang được phơi trong cái nắng nhẹ dưới bóng cây. Bước vào trong nhà, người đầu tiên hai người gặp là một người phụ nữ chừng hơn 40 tuổi, với dáng người cao cùng với nước da trắng. Chị ấy ân cần mời hai người. Em mời anh và cậu ngồi đây chờ một lát để em đi gọi cha ạ. Nói xong chị bước ra phía sau nhà. Tầm 10 phút, một cụ già chừng hơn 80 tuổi, dáng người cao gầy, da đỏ tía, râu tóc bạc, bước tới khoan thai đi về. Anh Nam thấy vậy, bèn đứng lên lễ phép chào. Dạ con chào cụ ạ. Vâng, chào hai anh, mời hai anh ngồi. Dạ thưa cụ, con tên là Nam, là kỹ sư người Kinh mới về địa phương mình chuẩn bị xây điểm trường cho trẻ em. Bởi ngạc nhiên nên cụ già cắt ngang câu nói của anh Nam. Ồ vậy à? Dạ thưa cụ, con nghe cậu chủ tịch nói cụ là một vị thầy thuốc giỏi chữa được nhiều bệnh, vì vậy con cũng mạo muội vào đây xin cụ giúp đỡ ạ. Vậy anh mua thuốc cho ai? Dạ cụ, bố vợ của con đang bị xơ gan giai đoạn đầu. Liệu cụ có thể... Anh Nam ngập ngừng. Anh à, xơ gan giai đoạn đầu thì có khả năng tôi sẽ chữa khỏi, nhưng với điều kiện người bệnh cũng cần phải lạc quan thì mới vượt qua được. Dạ vâng thưa cụ. Thuốc của tôi chỉ toàn là lá nên cũng dễ uống. Anh còn làm việc ở nơi này thì tôi sẽ bán tạm cho anh 1 tháng. Sau 1 tháng, nếu thấy bệnh có biến chuyển thì tôi sẽ thay thuốc. Anh ngồi chờ một lát nhé, tôi bốc cũng nhanh thôi. Nói rồi cụ cất lời gọi. Thúy ơi, con mang nước lên mời khách đi. Dạ vâng cha. Vừa dứt tiếng trả lời cha, chị bước chân vào nhà, tay xách theo một cái siêu tới bên bàn rót nước mời khách. Anh Nam ngồi đó đưa mắt bao quanh một lượt ngôi nhà. Vô tình ánh mắt dừng lại, nhìn sâu vào phía sau vành tay phải của người phụ nữ. Ồ, cái mụn cứt ruồi đen to bằng cái cúc áo. Trong giây lát, anh nhớ mình vừa nghe cụ già gọi chị ấy là con, và còn có tên là Thúy nữa. Lẽ nào lại có sự trùng hợp như thế? Phải chăng là Thúy, em của Thao? Có lẽ đúng là Thúy rồi. Dường như đã chắc chắn được một nửa rằng người đàn bà đang rót nước mời anh là bé Thúy ngày xưa, nhưng anh muốn xác minh nốt một nửa còn lại, bèn thất lễ nhìn kỹ vào khuôn mặt chị ấy, rồi bất ngờ reo lên. Thúy, là Thúy đấy hả? Có đúng là Thúy không? Người phụ nữ giật mình khi có người gọi đúng tên mình. Anh là... Anh là anh Nam đây. Anh Nam, nhà nuôi nhiều trâu có phải không? Anh đây, đúng là Thúy rồi. Hai anh em ôm chầm lấy nhau mừng mừng tủi tủi. Trong giây phút ngỡ ngàng của cụ già và cậu chủ tịch xã, không còn gì mừng hơn. Anh Nam kéo Thúy ngồi xuống ghế, hỏi dồn dập. Thúy ơi, tại sao em lại ra đi mà không nói với ai một lời vậy? Thúy cúi mặt, chấm giọt nước mắt đang rơi. Dạ em... Nam lắc nhẹ tay Thúy. Bao nhiêu năm qua em đã đi những đâu, và tại sao lại ở chốn này? Em... Họ chợt lặng đi trong giây lát vì phút giây nghẹn ngào. Hơn phút sau, Thúy ngước mắt lên hỏi anh Nam. Anh Nam ơi, mẹ và anh chị của em có khỏe không? Em nhớ mọi người nhiều lắm, nhưng chẳng nhớ đường về nhà mình anh ạ. Thấy Nam và con gái nuôi mình đang trong giây phút nghẹn ngào day dứt, cụ già bèn lên tiếng. Anh Nam à, thật là một sự trùng phùng rất bất ngờ. Tôi cũng đang mừng trong niềm vui của con cái Thúy. Chuyện cũng dài dòng lắm. Tôi mời anh và cậu đi rửa mặt mũi chân tay cho mát mẻ. Con Thúy nó xuống bếp làm cái gì đó để trưa nay mấy người chúng ta cùng lai dai. Sau đó tôi sẽ kể hết cho anh nghe. Tranh thủ thời gian chờ chồng và con của con Thúy, tôi sẽ bốc thuốc cho anh. Hai cha con nó đi vào rừng lấy lá, chắc cũng sắp về rồi đó anh ạ. Trưa hôm ấy, anh Nam với cậu chủ tịch đã ở lại dùng bữa cơm của gia đình cụ với 2 món gà luộc và măng rừng xào lòng. Cụ già phấn khởi rót bình rượu thuốc ra mời khách. Cậu chủ tịch không dám uống vì chiều còn phải về trụ sở. Anh Nam quyết định ở lại
nên cứ thoải mái cụng ly. Lúc này trong căn nhà gỗ nhỏ rộn rã tiếng cười của 6 con người. Trên rặng cây phía sau nhà, tiếng con chim khách hót lảnh lót nghe thật vui tai. Chiều hôm ấy, bên chén nước trà, anh Nam ngồi lắng nghe cụ già kể về toàn bộ câu chuyện từ lúc gặp Thúy ở trong rừng cho tới ngày hôm nay. Vợ chồng Thúy và đứa con trai ngồi kế bên đưa hồn theo những đoạn trong những câu chuyện cha, ông mình đang kể. Nghe xong câu chuyện, anh Nam khắc khoải lắm, chỉ muốn báo cái tin vui này về ngay cho anh Thao biết. Nhưng tiếc rằng ở chốn rừng sâu, điện thoại của anh không có mạng, mà số của anh Thao thì lại bị mất từ khi nào rồi ấy. Dường như cả buổi chiều họ trao cho nhau chưa hết tâm tư, nên ăn cơm tối xong họ lại tiếp tục trò chuyện. Qua câu chuyện của anh Nam, từ cụ già cho đến chồng và con Thúy cũng hiểu được nhiều về hoàn cảnh của gia đình Thúy ở quê. Lúc đó anh bàn tính với mọi người rằng mai sẽ nhờ đứa con trai của Thúy là cháu Phước chở anh về trụ sở xã. Nhân tiện anh sẽ gọi cho anh Thao để báo tin, sau đó sắp xếp công việc rồi quay vào chốn này ngay. Nghe anh Nam nói, mọi người trong nhà cùng đồng ý với sự sắp đặt của anh. Thấy đã quá khuya, họ mới cùng nhau đứng dậy đi nghỉ. Sáng ngày thứ 3 trong tuần, chị Thảo đang miệt mài làm việc, bỗng có tiếng rung của chiếc điện thoại. Nhìn vào màn hình đó là cuộc gọi Messenger của anh Nam. Vì đang dở tay nên chị đắn đo mãi mới nghe. Chẳng biết nội dung cuộc điện thoại là gì mà khuôn mặt buồn bao năm của người phụ nữ đứng tuổi bỗng dưng vui tươi đến lạ thường. Anh Thao đi làm về tới nhà thì đã là 11 giờ 30 phút. Sau bữa cơm trưa, anh nằm ngả lưng xuống giường. Vừa mới thiu thiu, bỗng chiếc điện thoại đen trắng réo lên một chuông dài. Thật tức cả mình vì mất toi cả giấc ngủ trưa. Cũng định không nghe, nhưng có một điều gì đó đã hối thúc. Anh liền cầm điện thoại lên, thấy số của em gái bèn nghĩ, không biết có việc gì mà cái Thảo lại gọi từ công ty về thế nhỉ? Tối về nhà rồi nói không được hay sao? Hơi có chút lo lắng, anh liền bấm cái nút xanh phía bên phải của chiếc điện thoại. Chưa kịp nói gì thì đầu dây bên kia có tiếng của chị Thảo gấp gáp. Anh ơi, anh, đã có tin tức của cái Thúy nhà mình rồi anh ạ. Anh Thao giật mình. Cô nói cái gì đấy? Chị Thảo mau mải. Cái Thúy nhà mình nó còn sống anh ạ. Sao cô biết? Cô nghe tin này từ đâu? Sáng nay anh Nam gọi cho anh rất nhiều, nhưng không thấy anh nghe máy. Anh Thao cắt ngang câu nói của chị Thảo. Làm gì có nhỉ? Sáng nay điện thoại anh luôn để trong người mà. Anh Nam gọi qua Messenger cho anh mấy lần đấy, nhưng chắc cái điện thoại cảm ứng anh để ở nhà ấy gì. Có lẽ thế, để anh kiểm tra. Vừa nói anh Thao vừa tìm chiếc điện thoại Samsung cảm ứng mà bấy lâu nay chỉ dùng để liên lạc qua mạng với mọi người. Chị Thảo nói tiếp trong điện thoại. Anh ấy đi nhận công trình, vô tình lại gặp được cái Thúy nhà mình. Anh mau liên lạc với anh ấy xem thế nào, chứ lúc nãy đang trong giờ nên em cũng không hỏi được gì nhiều. Rồi cụ thể như thế nào tối em về, anh em mình sẽ cùng bàn anh nhé. Vậy để anh gọi ngay cho Nam xem sao. Rời chiếc điện thoại cũ, anh Thao cầm chiếc điện thoại cảm ứng mở ra xem thì thấy có những năm cuộc gọi nhớ của người bạn thân từ thuở còn thơ. Không thể chần chừ, anh Thao bấm nút gọi trở lại cho Nam. Vài giây sau đã có tiếng trả lời. Thao đấy hả? Sáng nay tao gọi cho mày quá trời mà không thấy mày nghe máy, Thao à? Tao đi làm chỉ mang theo chiếc điện thoại cùi bắp thôi Nam ạ. Chiếc điện thoại cảm ứng này tao vứt ở nhà nên chỉ tối mới sờ đến nó. Nam này, tao vừa nghe cái Thảo nó nói sơ qua rằng mày gặp được cái Thúy nhà tao có phải không? Đúng rồi. Hôm qua tao ở nhà bố nuôi của Thúy một ngày trời và ngủ ở đó một đêm. Muốn gọi cho mày ngay ngày hôm qua, nhưng nhà cha nuôi cái Thúy ở mãi trong rừng nên không có mạng Thao ạ. Sáng nay tao nhờ con trai Thúy trở về trụ sở, tính gọi cho mày mãi mà chưa được, nên tao vẫn còn phục ở trụ sở đây. Hai bác cháu còn chưa dám về nhà. Chuyện thì dài dòng lắm, mày cứ lên đây là sẽ rõ. Vợ anh Thao nằm nghỉ trong gian buồng đang lơ mơ. Chị nghe chồng mình nói chuyện với cô em gái, câu được câu mất, rồi chị lại chìm vào giấc ngủ ngay sau đó. Lát sau chị nghe lại thấy chồng mình nói chuyện với ai mà có nhắc đến tên Thúy. Chị bèn bước ra gian ngoài, thấy vẻ mặt của anh Thao chứa đựng bao niềm tin và hy vọng. Nhưng sao mày lại dám chắc là cái Thúy? Liệu mày có nhầm không hả Nam? Mặc dù chị chưa biết mặt cô em chồng, nhưng khi nghe anh nhắc đến tên Thúy,
Chị cũng hỏi dồn: có tin tức của Thúy hả chồng? Anh Thao gật đầu trong khi vẫn đang nghe anh Nam nói. Nhầm làm sao được, vì nó có cái muộn cứt ruồi đen lại to bằng cúc áo ở sau vành tay phải. Chả nó thì còn ai vào đây nữa. Thật hả? Thật. Mày có mừng, có thấy bất ngờ không Thao? Mừng lắm Nam ơi. Vậy mày lên ngay mà nhận em nó đi Thao ạ. Để tao thu xếp. Tao sẽ nhắn địa chỉ cho mày ngay lập tức đây. Mà tao nhắn luôn cả số điện thoại của tao cho mày nhá. Nếu mai lên đây thì liên lạc, chứ gọi mạng là không được đâu Thao ạ. Nhưng mà buổi chiều không có xe lên trên này rồi. Thôi để sáng mai tao đi sớm. Giờ tao mới nghĩ ra, hôm nọ ngồi trên xe được anh tài xế nói cho nghe mới biết. Mỗi ngày chỉ có 2 con xe đi về ngược chiều nhau thôi. Xe ở mình chuyển bánh lên ngược lúc 5 giờ sáng, thì xe ở trên này cũng xuất phát về xuôi cùng giờ Thao ạ. Thế cũng được. Kiểu gì chiều nay cũng chưa nghỉ được, vẫn phải đi làm. Báo chủ thầu 1 tiếng rồi mới nghỉ được. Với lại tối cái Thảo về tao còn bàn với nó đã. Mày nhắn luôn địa chỉ cho tao với nhá. Vậy thế nhá. Lúc lên xe gọi cho tao, để tao còn sắp xếp người ra đón. Vì đường vào chỗ cái Thúy cũng tương đối xa đấy. Cảm ơn mày nhá. Tao đi làm đây vì cũng đến giờ rồi. Cứ thế Thao nhá. Vừa dứt lời với Nam xong thì cũng đã là 1 giờ kém, là lúc anh Thao phải đi làm. Anh quay ra nói với vợ: tôi mừng quá mình ạ. Chỉ muốn đi ngay lập tức, nhưng phải để tối cô Thảo về còn bàn bạc xem sao đã. Vợ anh Thao cũng mừng chẳng kém. Chị đưa cho chồng chiếc mũ bảo hiểm và bảo: vâng, em cũng thấy rất mừng. Sao lại may mắn đến thế cơ chứ. Với lại anh tính như thế cũng đúng, vì kiểu gì chiều nay anh cũng phải đi làm để xin phép ngày mai còn nghỉ chứ. Rồi, tôi đi đây. Buổi chiều hôm nay, sau thời gian trôi chậm đến lạ lùng, anh Thao thấy bồn chồn trong lòng. Chỉ mong trời mau tối để về còn bàn bạc với Thảo xem ngày mai đi như thế nào. Mặc dù chưa tới giờ nghỉ, nhưng cũng không thể cưỡng lại lòng mình. Anh đành xin phép về trước 1 giờ đồng hồ. Nắng xiên khoai qua khung cửa sổ của ngôi nhà mái bằng 2 thụt 1 thò. Anh Thao quần áo chỉnh tề đang dọn dẹp ban thờ. Vợ anh hái từ vườn mang một đĩa trái cây bưng lên đưa cho chồng. Anh thắp 3 nén nhang dâng lên lẩm bẩm khấn nôm: thưa cha thưa mẹ, đã mấy chục năm trôi qua kể từ ngày em con bị mất tích. Nay nhờ phúc của cha mẹ để lại mà con đã có một chút tin tức về em. Ngày mai con sẽ lập tức đi đón em về đoàn tụ. Con xin cha mẹ phù hộ cho anh em chúng con trở về được bình an ạ. Anh Thao vừa khấn xong thì có tiếng xe máy ngoài cổng. Chắc là chị Thảo đã về. Vài phút sau chị Thảo bước sang nhà trong sự vội vàng. Anh ơi, thế tình hình sao rồi ạ? Anh gọi cho Nam rồi. Nam xác định đúng là Thúy, vì nhìn thấy cái mụn cứt ruồi của nó ở sau vành tay phải. Thật thế hả anh? Vậy thì mừng quá. Giờ anh tính thế này, sáng mai anh sẽ đi lên đó xem cụ thể thế nào. Thế anh cho em đi cùng với nhá. Thôi, việc công ty rất khó nghỉ, cô cứ làm đi. Anh biết cô mà nghỉ 1 buổi là người ta trừ lương, nói gì đến 2 buổi. Mà anh lên trên đó có thể vài ngày mới về. Nếu sắp xếp đưa được cô Thúy về ở cùng thì càng tốt. Vâng, anh tính thế thì em xin theo. Sáng mai em chở anh lên bắt xe anh nhé. Vậy mai cô chở anh đi sớm, vì nghe Nam nói xe chạy lúc 5 giờ đấy. Dạ vâng. Đêm đó mặc dù đã đặt chuông báo thức từ lúc 4 giờ rưỡi sáng, nhưng anh Thao cứ khắc khoải, khiến cho giấc ngủ chập chờn. Chốc chốc lại tỉnh giấc nhìn qua cửa sổ, chỉ thấy ánh trăng thu soi sáng cả mảnh sân vườn. 4 giờ anh bật dậy, nhìn sang bên nhà chị Thảo, thấy đèn đã sáng. Vợ anh cũng dậy theo, nấu cho anh bát mì ăn lót dạ. Anh vừa ăn xong là 2 anh em chở nhau khi trời còn tờ mờ sáng. Đúng 5 giờ, anh Thao bắt được chiếc xe như anh Nam đã nói trong tin nhắn. Chị Thảo thì quay về để lát nữa còn đi làm. Suốt mấy tiếng đồng hồ ngồi trên xe, anh Thao luôn nghĩ về đứa em gái của mình. Không biết giờ nó thế nào, trắng hay đen, gầy hay béo. Gần 30 năm qua, nó làm gì để tồn tại? Liệu đời đã dạy cho nó khôn được ra chút nào hay không? Và lát nữa, liệu nó có nhận ra mình hay không nhỉ? Những ý nghĩ của anh cứ nhảy lên nhảy xuống trong đầu, như con xe khách lắc lư trên những đoạn đường quanh co khúc khuỷu. Tới đoạn đường bằng phẳng, màu xanh của rừng núi lướt nhanh vèo vèo trước mặt, khiến cho đôi mắt anh díp lại, rồi chìm vào giấc ngủ thật ngon. Một lát sau bỗng chuông điện thoại reo to làm anh tỉnh giấc.
Alo, Nam hả? Mày thấy xe chạy tới đâu rồi Thao ơi? Tao cũng không biết nữa vì tao vừa ngủ say quá và cũng chẳng quen đường Nam à. Vậy mày đưa điện thoại cho cậu tài xế đi. Ừ được rồi. Cậu tài xế nhận điện thoại vẻ mặt đầy thiện cảm. Alo, chào cậu, tôi là Nam. Cách đây vài ngày có đi xe của cậu và ngồi bên cạnh cậu đó. Vâng, em nhận ra anh rồi ạ. Cậu ạ, đây là bạn thân của tôi đấy. Cậu ấy cũng muốn xuống chỗ lần trước tôi xuống đó, cậu còn nhớ chứ? Vâng, hôm trước anh xuống chỗ ngã ba thị trấn đúng không ạ? Ừ đúng rồi, cậu cho bạn tôi xuống chỗ đó nhá. Dạ vâng, anh yên tâm, nửa tiếng nữa là sẽ tới thôi ạ. Vậy tôi cảm ơn cậu nhá. 10 giờ rưỡi, trong cái nắng thu vàng như mật, chiếc xe khách dừng hẳn vào lề đường của thị trấn nhỏ. Anh Thao vừa bước xuống xe thì đã có 3 người đàn ông chờ sẵn. Đó là anh Nam, cậu chủ tịch xã và một chàng trai khoảng hơn 20 tuổi. Sau vài phút giới thiệu qua loa để làm quen, biết rằng chàng trai trẻ đây là cháu Phước, con của Thúy, anh Thao mừng lắm. Công nhận nó cũng có nhiều nét giống em gái của mình thật. Anh vội vàng ngồi sau xe Phước chờ, còn anh Nam thì ngồi sau xe của cậu chủ tịch xã. Hai chiếc xe đuổi theo nhau, hướng về phía rừng sâu hun hút. Đó là một nơi được phủ lên một màu xanh đầy hy vọng. Hơn 12 giờ trưa, hai con xe dừng lại trước một khoảnh đất trống. 4 người đàn ông xuống xe rồi lần lượt đi vào con ngõ. Tiết thu của vùng sơn cước thật dễ chịu. Từng giọt nắng nhảy nhót trên bậc thềm đá, như nâng nhẹ những bước chân họ đang bước về. Thế nhưng chỉ riêng anh Thao lại cảm thấy lồng ngực của anh chật chội đến lạ. Cùng với nhiệt độ cơ thể bỗng tăng lên nhanh chóng, anh bèn sắn hai cánh tay chiếc áo sơ mi lên cao cho mát mẻ. Trong ngôi nhà gỗ được lập bằng lá cọ, cụ Tôn Từ đang ngồi trên chiếc ghế tre màu khói. Vợ chồng Thúy cũng vừa bày xong mâm cơm trên bàn. Bỗng có tiếng xe nổ từ ngõ vọng về. Cả ba người cùng bước ra cửa, hướng ánh nhìn về phía cuối con dốc khuất sau những tán lá. Ánh mắt Thúy nhìn sâu hơn cha và chồng vì nỗi khắc khoải. Cô bước mau ra tới góc sân, bỏ qua dáng hình của người thứ nhất là cậu con trai. Cô lược bỏ bóng dáng tiếp theo là của cậu chủ tịch trẻ. Người thứ ba cũng nhanh chóng được lược bỏ qua ánh mắt của cô. Chỉ có bóng dáng của người đàn ông đi cuối cùng thôi. Người ấy đang khoác ba lô bên vai phải, cánh tay trái thì vung mạnh mỗi khi bước lên một bậc thềm. Cự ly được rút ngắn qua 2 bậc thềm nữa. Cánh tay trái của người đi cuối chênh chếch để lộ ra cái khuỷu tay bị tật. Mặt Thúy mừng như bắt được vàng. Cô ghé người xuống con dốc, đưa tay nắm lấy tay người đàn ông đi cuối và reo lên sung sướng. Anh Thao ơi, anh Thao, đúng là anh rồi, em là Thúy đây anh ơi. Ở góc độ ấy, anh Thao đã nhìn rõ mồn một khuôn mặt và cái mụn cứt ruồi màu đen to bằng cái cúc áo nằm sau vành tai của người phụ nữ trước mặt mình. Anh bất ngờ thốt lên. Đúng là em rồi, Thúy ơi. Hai anh em Thao và Thúy ôm chầm lấy nhau thật lâu, mừng mừng tủi tủi. Phước thấy mẹ và bác đang trong giây phút xúc động, bèn cởi chiếc ba lô ra cho bác mình mau mải mang vào nhà. Cụ Tôn Tử đưa ánh mắt rạng ngời nhìn đứa con gái nuôi và người anh trai của nó đang ôm nhau chưa dứt. Cụ bước tới sát bên anh Thao, nở một nụ cười mãn nguyện, khiến cho chòm râu trắng khẽ rung lên phất phơ nhẹ trong gió. Thấy bóng dáng một người đáng tuổi cha mình lướt qua trước mặt, Thao bèn rời đứa em gái ra, cúi gập đầu giữ nguyên tư thế, trong chừng 1 phút kính cẩn chào cụ già. Dạ, con chào cụ ạ. Cụ già đưa bàn tay đỡ lấy hai bờ vai anh, nói giọng khỏe khoắn. Ôi, chào anh, thật là vui mừng quá. Đi đường có mệt không anh? Dạ, con cảm ơn cụ. Vì vui quá nên con chẳng thấy mệt gì cụ ạ. Chồng Thúy cũng bước nhanh ra chào anh trai vợ. Dạ, em chào anh. Em là A Tráng, em rể của anh đây ạ. Anh Thao giang đôi tay ra ôm chặt đứa em rể, sau đó vỗ nhẹ vào bờ vai. Anh chào chú. Lúc ấy cụ Tôn Tử cất lời rục rã. Ta vào nhà đi thôi mọi người ơi. 7 con người hì hả cùng dạo bước vào nhà. Từng giọt nắng vàng lóng lánh rung rinh trên đầu họ. Trong ngôi nhà gỗ mái cọ nằm ẩn mình dưới không gian xanh mát, chim chóc líu lo. Mâm cơm chiều được bày ra chứa toàn những món ẩm thực của miền Sơn Cước. Đó là món gà đồi luộc, thịt trâu gác bếp, măng rừng nấu lòng và rau dớn xào tỏi.
Rượu thuốc được rót ra cho mọi người dùng, nhưng riêng cậu chủ tịch trẻ xin cáo lỗi vì lát nữa còn phải cầm lái chở anh Nam về trụ sở. Tiếng cười nói của 7 con người rộn ràng suốt bữa ăn. Vậy là kể từ ngày sống ở nơi đây, bữa cơm này là bữa cơm vui nhất của gia đình cụ Lang Tôn Từ, bởi nó giống như một bữa tiệc no nê về tinh thần. Hạ cái chén xuống mâm, anh Thao kính cẩn: Dạ thưa cụ, gần 30 năm trước, đứa em gái của con không may bị thất lạc. Cũng vì hoàn cảnh khó khăn nên gia đình con không có điều kiện đi tìm em ấy. Bao năm trôi qua chẳng có tin tức gì, những tưởng em nó không còn trên cõi đời này nữa nên đã hết hy vọng. Vậy mà thật bất ngờ, mới hôm qua con được Nam báo tin cho rằng em con vẫn còn sống và đã có một gia đình trọn vẹn. Con thấy gia đình con thật phúc đức. Em gái của con cũng được hưởng phúc dày. Thay mặt hương hồn cha mẹ con nơi chín suối và anh em trong gia đình, con xin cảm tạ ơn sâu nghĩa nặng của cụ ạ. Vừa nói anh Thao vừa cúi rạp người xuống. Cụ Tôn Tử vội vàng đỡ anh dậy rồi vuốt nhẹ chòm râu chậm rãi ân cần: Ấy chết, anh đừng làm thế. Khi xưa nếu ai rơi vào hoàn cảnh của tôi thì cũng đều làm như vậy thôi. Có điều tôi khác với mọi người, bởi tôi còn là một người thầy thuốc. Còn đối với con Thúy thì có lẽ do mệnh của nó quá lớn nên cho dù trải qua bao khổ cực, nó vẫn có thể tồn tại. Ngập ngừng trong giây lát, cụ nói tiếp: Tôi có được con Thúy làm con nuôi chắc cũng là do ý trời thôi, nên anh không phải bận lòng. Thực tình với anh, từ hôm qua tới giờ tôi cũng rất phấn khởi. Tôi mừng vì đứa con gái nuôi đáng thương này đã tìm được gia đình của mình. Tóm lại tôi nghĩ tất cả cũng đều là cái duyên. Có lẽ ông trời đã thương tình mà run rủi gia đình chúng tôi, cho gia đình chúng ta gặp lại nhau anh à. Anh Thao ngồi nghe, thi thoảng nơi khóe mắt lại rỉ ra một dòng lệ nho nhỏ. Đó là những giọt nước mắt mừng vui hạnh phúc. Sau bữa ăn, anh Nam và cậu chủ tịch đã xin phép về trụ sở. Cả nhà tiễn hai người xuống hết con dốc, cùng nhau hẹn ngày tái ngộ. Anh Nam nói lời chia tay với anh Thao: Thao ơi, Thao, tao về trụ sở đây. Mày ở lại bàn bạc với cụ già, như thế nào thì alo cho tao biết nhá. Bên chén nước chè, anh Thao được cụ Tôn Từ kể nghe hết sự tình chuyện đời của em gái mình, như xem một thước phim quay chậm. Thấy cuộc sống nơi đây còn nhiều lạc hậu, đường xá đi lại khó khăn, làm kinh tế cũng vất vả. Anh bèn ngỏ lời với cụ già: Dạ thưa cụ, con có ý này, xin phép cụ cho con được nói ra. Cụ Tôn Tử bình thản: Anh cứ nói đi. Dạ thưa cụ, con thấy nơi này đường xá đi lại khó khăn, cuộc sống còn nhiều khổ cực quá. Hay là cụ cho phép hai vợ chồng đưa em của con dắt nhau về quê sống đi ạ. Về đó vợ chồng các em làm kinh tế sẽ dễ hơn. Còn cháu Phước có thể xin việc làm từ các công ty cụ ạ. Cụ già chưa kịp nói gì thì Thúy đã lên tiếng: Con xin phép cha cho con được nói ạ. Cụ Tôn Từ nhìn con gái nuôi: Con cứ nói đi. Dạ thưa cha, thưa anh, em rất mừng vì sắp được trở về với gia đình và quê hương. Chắc chắn trong nay mai vợ chồng em và cháu sẽ theo anh về đoàn tụ. Nhưng sau khi về quê, con xin cha được trở lại sống trên chính mảnh đất này để con được chăm sóc cha lúc cuối đời. Và cũng bởi nơi đây đã gắn bó với con rồi cha ạ. Và lại con tin xã hội ngày một đổi mới thì địa phương mình cũng sắp thay da đổi thịt rồi. Cuộc sống sẽ chẳng phải vất vả như trước nữa đâu cha ạ. Ngập ngừng giây lát, Thúy nhìn cha nói tiếp: Cha ơi, nếu như cháu Phước mà muốn về quê ngoại lập nghiệp thì con sẽ đồng ý chứ không cấm cản. Ý con như vậy, cha bằng lòng cha nhé. Thúy quay ra nói với anh trai: Anh ơi, anh đừng sợ em vất vả, bởi gần 30 năm qua em đã quen rồi anh ạ. Anh Thao cảm thấy ngạc nhiên lắm. Rất ngạc nhiên là đằng khác, bởi suy nghĩ thấu đáo của Thúy. Anh thầm cảm ơn cuộc đời đã dạy cho em gái mình khôn ra rất nhiều. Cụ Từ vuốt chòm râu trắng nhìn A Tráng lên tiếng: Vậy ý con thế nào? A Tráng: Dạ vợ con nói đúng đó cha.
Sắp tới xã hội thay đổi thì khoảng cách địa lý chẳng là gì đâu cha ạ. Cụ nhìn Á Tráng vui vẻ. Vậy ý con là ý vợ phải không? Dạ vâng thưa cha. Người ông nhìn đứa cháu bằng ánh mắt thương yêu và hỏi: Thế còn ý cháu thế nào hả Phước? Phước ngồi sát bên ông, đưa tay ôm ngang người ông của mình và nói: Dạ thưa ông, con thấy mẹ con nói cũng đúng. Lần này con về quê ngoại, nếu thấy phù hợp, con sẽ ở lại, bởi đời trai cũng phải biết đây biết đó, chứ không thể ở nguyên một chỗ ông ạ. Ông yên tâm, thi thoảng con lại về thăm ông đồng ý ông nhé. Chòm râu trắng của người ông chợt rung lên cùng cái gật đầu đồng ý. Chờ nghe đủ ý kiến của mọi người, anh Thao lên tiếng: Dạ con thưa cụ, nãy con cũng mạo muội nói ra ý kiến của mình, nhưng vẫn thấy ý của em gái con là hợp lý, hợp tình hơn cả. Vậy là cả nhà ta thống nhất như vậy, thì ngay ngày mai con xin mời cụ cùng về thăm quê con một chuyến cụ nhé. Cụ già khước từ: Anh Thao à, xin phép anh để khi khác tôi sẽ về thắp hương cho hai cụ nhà ta. Ngày mai anh đưa cả nhà cháu Phước về trước. Tôi phải ở lại nơi này vì ngộ nhỡ rất nhiều người bệnh nghèo còn cần đến tôi. Anh nhá. Trên chuyến xe khách hôm đó có 4 người đang trở về xuôi. Mặc dù trải qua những cung đường gập ghềnh, vẫn không làm họ giảm đi niềm khắc khoải. Thúy không hề rời mắt một đoạn đường nào. Cô liên tục hỏi anh trai rằng: Còn xa nữa không anh? Gần về tới nhà mình chưa anh? A Tráng thì trò chuyện suốt không thôi. Còn cháu Phước thì như được mở mang tầm mắt, thấy đất nước ta nơi nào cũng đẹp, cũng rất đáng yêu. Trong ngôi nhà mái bằng nằm gọn ở xóm nhỏ, trên ban thờ khói hương nghi ngút, vợ anh Thao thì bận tiếp đón bà con xóm giềng đến hỏi thăm. Cũng tại bởi nguồn tin Thúy còn sống và sắp trở về đã lan ra khắp cái xóm nhỏ trong mấy ngày hôm nay. Những người là anh em họ hàng quan tâm thì gọi điện thoại hỏi trực tiếp chị Thảo xem có đúng như vậy không. Còn những cụ cao tuổi thì mới sáng ra đã kéo đến tận nhà xem thực hư thế nào, khiến cho ngôi nhà ấy nhộn nhịp lạ thường. Chị hàng xóm nhà ở phía trước mặt mở tung cửa sổ gọi sang hỏi thăm, vì mới nghe mong manh rằng nay cô Thúy sẽ về. Chị Thảo thì bận rộn vào bếp sắp mâm cơm, dâng lên kính cáo gia tiên và cha mẹ. Ngoài mảnh sân gạch, hai đứa cháu ngoại của anh Thao đang nô đùa. Chúng vui sướng như thể hôm nay nhà mình có cô lớn. 12 giờ trưa, trong cái nắng vàng như mơ, có 4 con người đổ xuống trên con đường bê tông. Người phụ nữ tuổi ngoài 40 bước bên anh trai thầm nghĩ: Không biết trong những ngôi nhà đang nằm yên bình kia thì ngôi nhà nào là nhà thờ cha mẹ của mình. Cảm giác hồi hộp bỗng dâng lên. Chị lấy cánh tay áo chấm những giọt nước mắt đang tràn mi. Bên cánh cổng, chị Thảo đứng đó lấy bàn tay đưa lên trán để tránh ánh nắng xuyên vào mặt. Đôi mắt chị nheo lại, nhìn về phía con đường phía trước. Không thể chờ thêm được một giây phút nào nữa. Dáng chị lao đi nhanh như một con sóc, rồi ôm chầm lấy đứa em gái trong phút nghẹn ngào. Ít phút sau, trong ngôi nhà chật ních, những tiếng cười xen lẫn những giọt nước mắt hạnh phúc. Ngoài thềm nhà, ánh nắng vàng sóng sánh cũng đang muốn tràn vào bậc cửa để chung vui. Qua cuộc trao đổi với Trúc Hầu và dành vài lời ngon ngọt dỗ Thúy xong, người đàn bà vội bước lên xe ngồi bên cạnh người tài xế, chứ không ngồi ở thùng xe như lúc đi. Con xe tải nổ máy, quay đầu, lao nhanh về trong màn sương sớm. Thì ra đây là một cặp vợ chồng. Người chồng 37 tuổi có tên là Tuất, còn người vợ thì 32 tuổi có tên là Nhân. Hai vợ chồng Tuất Nhân chỉ có mỗi một mụn con trai lên 10 tuổi. Mặc dù đã thuốc thang rất nhiều, nhưng họ không thể có đứa con thứ hai. Chiếc xe tải của họ cũng mới sắm, chuyên chạy tới điểm giáp ranh này để mua hoa quả với số lượng nhiều, rồi trở về bán ở một chợ đầu mối. Vì thế cho nên họ mới có cơ hội quen biết với Trúc Hầu. Ôm số tiền nhận được từ Trúc Hầu trở về, việc đầu tiên vợ chồng nhà Tuất Nhân là một căn biệt thự to đùng. Sau đó mở cửa hàng lớn quay mặt ra đường, chuyên bán cất các loại hoa quả cho những người lái buôn, chứ không mang ra chợ như trước nữa. Tiền còn dư, hai vợ chồng nhà Tuất Nhân mua vàng đeo đầy cổ, đầy tay. Từ đây rất nhiều người dân gần đó bỗng cảm thấy ngạc nhiên vì sự ăn nên làm ra của vợ chồng nhà họ.
Tiếng lạnh đồn xa, tiếng dữ đồn xa. Tin bé Thúy bị mất tích cũng lan ra khắp vùng. Người ta thấy xót xa cho gia đình bà Mậu, thương cho thân phận bé Thúy và không quên chửi rủa kẻ nào vô nhân. Những lời ấy Tuất cũng nghe thấy, nhưng hắn không hề động lòng trắc ẩn. Còn Nhân thì có đôi lúc cũng cảm thấy mình thật nhẫn tâm. Lương tâm hơi bị cắn rứt, nhưng Nhân chẳng hề hé ra sự thật. Nhiều lúc chị ta cố tình lượn lờ xuống cái xóm nghèo đó, giả vờ mua con gà con vịt để ăn, cốt để nghe ngóng tình hình xem mẹ con nhà bà Mậu sống ra sao. Sau khi cho hai mẹ con Thúy hôn nhau từ biệt, trên con đường rừng quanh co ấy, Trúc Hầu tay cầm lái, vai điệu Yến Nhi trở về cùng cơn gió lạnh của mùa đông như xé lòng. Trong không gian vắng lặng, chẳng thấy tiếng chim muông, chỉ có tiếng động cơ xe lẫn tiếng con thơ luôn miệng ba ba rồi lại mama. Bờ vai người cha liên tục rung lên, chẳng biết vì đường sóc hay vì tiếng con thơ, chỉ biết rằng nước mắt anh đang nhạt nhòa đôi bờ mi. Và rồi những hồi rung sau lưng của người cha lại đưa đứa con thơ chìm dần vào giấc ngủ. Dường như đường khi về xa xôi lạ thường. Hơn giờ sau, hai cha con họ cũng về tới nhà. Trúc Hầu xuống xe, bước hai chân nặng nề, đưa tay mở cánh cổng trong vô thức. Anh dắt chiếc xe đi qua mảnh sân, rồi dựng nó trong dãy nhà phụ. Sau đó đưa con trở vào buồng, đặt bé Yến Nhi xuống giường. Nhìn ngắm con, anh thấy thương con đến thắt ruột, thắt gan. Từ ngày mai, hai cha con anh sẽ sống sao đây khi không có bàn tay chăm sóc của người phụ nữ? Thương con bao nhiêu, anh càng thấy nhớ Thúy bấy nhiêu. Không cầm lòng được, anh gục xuống mặt con khóc như mưa, khiến cho bé Yến Nhi tỉnh giấc. Bé Yến Nhi nhớ sữa, nhớ mẹ nên cứ khóc ngặt nghẽo. Trúc Hầu cố dỗ dành con. Yến Nhi ơi, cha xin con đừng khóc nữa. Con càng khóc, cha càng đau lòng. Cha xin con đấy, con ơi. Nói rồi hai cha con lại ôm nhau khóc. Bên ngoài cảnh vật dường như cũng buồn theo cha con họ. Những cành liễu trong khuôn viên cũng chẳng buồn đung đưa. Đàn chim trên ngọn khóm tre già nơi góc vườn cũng chẳng thèm hót. Lũ gà ỉu xìu ổ rũ chúi mỏ vào nhau. Nơi đằng sau dãy nhà phụ, ngôi nhà chính bỗng rộng thênh thang, chìm trong không khí ảm đạm. Đêm đó bé Yến Nhi cứ khóc hoài không thôi, bởi nó đang nhớ mẹ. Dỗ con mãi không được, Trúc Hầu bèn tìm một chiếc áo khoác của vợ để đắp cho bé. Có lẽ cái mùi quen thuộc của mẹ con bé đã dần du nó vào giấc ngủ. Trong đêm vắng lặng, Trúc Hầu xót xa khi nghe từng tiếng nấc của con thơ. Thế rồi từ đây, từ ngày hôm sau, Trúc Hầu đã rơi vào hoàn cảnh gà trống nuôi con. Và cũng từ đây, Trúc Hầu thề với lòng mình sẽ không bao giờ bỏ cái thứ chất kia vào ngâm các loại quả nữa. Anh sắm ngay tức thì một chiếc tủ lạnh, mua một số chai nhựa nhỏ, chừng nửa lít chứa nước vào làm đá. Khi đóng hàng, anh sẽ cho vào giữa mỗi thùng hàng một chai để giữ lạnh. Bận nuôi con, công việc vườn đổi anh phải mướn thêm người làm để dành thời gian chăm sóc con. Thi thoảng mới tranh thủ điệu con, chạy xe lên xem cụ thể như thế nào rồi lại quay về. Có những hôm thương con thơ, vừa nhớ mẹ, vừa nhớ sữa, Trúc Hầu lại điệu con trên vai rong ruổi chạy xe vào rừng. Anh dừng lại đúng cái nơi ngày nào từ biệt người vợ yêu dấu, đứng lặng nhìn hồi lâu rồi sau đó lại lững thững lên xe để trở về nhà. Nhiều đêm khi con thơ đã ngủ say thì anh lại nhớ về Thúy mà không tài nào chợp mắt được. Lòng tự hỏi, không biết giờ này cô ấy ra sao. Chuyến hàng giáp Tết, vợ chồng nhà Tuất Nhân gom được nhiều hơn những chuyến hàng trước. Trên xe lúc này gần đầy hàng, Tuất chạy sang cái quán bên kia để uống nước. Nhân bận mải xếp những thùng quả cho gọn gàng. Ngẩng mặt lên, chị ta giật mình nhận ra Trúc Hầu đang đứng ở ngay phía trước. Đã hơn 3 năm kể từ khi bán Thúy cho Trúc Hầu thì hôm nay chị ta mới gặp lại anh. Thấy Trúc Hầu chở hàng tới, trên vai lại điệu con thơ. Nhân giáo giác nhìn quanh không thấy ai mới dám hỏi thăm vài lời. Nhân cứ ngỡ được nghe những lời chia vui của Trúc Hầu, nhưng hóa ra lại là một điều ngược lại.
Qua những lời kể của Trúc Hầu, chị ta giật mình bởi lâu nay có nghe tin Thúy trở về quê đâu nhỉ? Chẳng lẽ em ấy đã bỏ xác ở trong rừng rồi sao? Nhìn Yến Nhi bé bỏng đang ngủ trên lưng cha, Nhân chợt thấy lương tâm của mình có chút day dứt. Cũng chỉ vì tiền mà mình lỡ hại người ta, gián tiếp gây ra cái chết khiến cho một đứa trẻ còn quá nhỏ đã vội mất mẹ rồi. Cân xong số hàng của cha con Trúc Hầu là chiếc xe tải vừa đầy. Trả tiền cho Trúc Hầu xong xuôi, Nhân lấy tay chào anh ấy, rồi vời chồng lại để chuẩn bị ra về. Suốt chặng đường dài ngồi trên xe, hình ảnh bé Yến Nhi đáng thương cứ hiện hiện trong đầu Nhân không rời. Mấy ngày bán hàng Tết rất bận mải, nên Nhân ít nghĩ về cha con Trúc Hầu. Nhưng đêm đến, chị lại không thể quên được hình ảnh cha con người đàn ông đó. Chuyến mua hàng đầu tiên của năm mới vào ngày 30 tháng Giêng âm lịch, Nhân chủ động nói với chồng phải đi sớm hơn mọi khi vì chỉ có chút việc riêng. Con xe của vợ chồng họ chạy trên cung đường quen thuộc, đã gần tới điểm cân hàng. Như mọi khi, cô giục chồng rẽ vào một con đường hẹp. Cô nói chồng dừng lại và hãy ngồi yên ở đây chờ đợi, còn bản thân thì bước xuống xe. Nhân bước từng bước chân trên những bậc đá rêu phong của con đường, dẫn lên một ngôi chùa cổ tận ngọn đỉnh núi. Chừng 15 phút sau, đôi chân của chị ta cũng đạt tới vuông sân be bé, râm mát, được lát bằng đá. Trong không gian thanh tịnh, mùi trầm hương ngan ngát, người đàn bà chọn một chỗ nghỉ ngơi cho đỡ mỏi. Khoảng 10 phút sau mới bước chân vào chốn cửa chùa. Trước mặt chị ta là bóng dáng của một vị sư già, khoác trên mình một bộ quần áo màu nâu, cổ có đeo vòng tràng hạt, đều tay gõ mõ. Nghe tiếng bước chân rất nhẹ phía đằng sau, vị sư già dừng tiếng mõ, cất lời nhưng mặt vẫn quay vào bên trong. Mô Phật, xin chào thí chủ. Nhân kính cẩn, dạ con chào thầy ạ. Vị sư già nói không cần quay mặt ra. Chẳng hay thí chủ tới đây có việc gì vậy? Dạ bạch thầy, con... Giọng vị sư thầy trầm ấm. Mô Phật, phải chăng thí chủ có điều khó nói? Dạ con thấy lòng không thanh thản nên tìm đến cửa Phật để tìm chút bình yên thưa thầy. Mô Phật, cửa chùa luôn rộng mở, mời thí chủ cứ ghé thăm. Nói với người đàn bà đó vài câu, vị sư già lại tiếp tục gõ mõ. Từng tiếng cốc cốc như một thông điệp sống chậm lọt vào cõi nhân gian. Nhân kính cẩn dâng hương quỳ lạy trước cửa Phật, sau đó chào vị sư rồi ra về. Rời chốn cửa thiền, bước chân người đàn bà trùng xuống từng bậc đá. Tiếng chuông chùa xa dần trên ngọn núi cao, trời bắt đầu thả những giọt mưa bay lất phất xuống tán lá rừng. Nhân bước vội lên xe, ngồi bên chồng, con xe tải lại tiếp tục lăn bánh. Một ngày đầu thu năm ấy, người đàn ông dắt theo đứa con gái xinh xắn bước vào cổng trường. Cô bé nhìn theo nhiều bạn nhỏ được mẹ nắm tay dắt vào sân. Có những bạn còn được cả cha và mẹ đưa đi nữa. Liền ngước đôi mắt trong trẻo hỏi cha. Cha ơi, tại sao các bạn ấy có mẹ mà con lại không có ạ? Chợt giật mình với câu hỏi của con thơ, Trúc Hầu giấu đi cảm xúc để nói với con. Yến Nhi ơi, con cũng có một người mẹ đấy. Vậy mẹ con đâu thưa cha? Mẹ con được Thượng Đế đưa về trời rồi. Sao Thượng Đế lại đưa mẹ con về trời mà không để mẹ sống cùng chúng ta hả cha? Bởi vì mẹ con là một nàng tiên con ạ. Con không hiểu thưa cha. Vì nàng tiên ấy đẹp lắm nên sao thưa cha? Nên chỉ sống được với tiên ở trên trời thôi, chứ không được sống cùng với con người ở dưới trần gian con ạ. Hay là mẹ không thương cha con mình hả cha? Thương chứ, con yên tâm, ở trên thiên đàng mẹ con luôn dõi bước theo cha con mình đó. Kể cả khi con tới lớp có một mình thì mẹ con cũng luôn ở bên. Thật vậy hả cha? Ừ, thật đó. Thật hả cha? Ừ, thật. Từ đó mỗi ngày được cha đưa đến trường thì cô bé Yến Nhi sẽ ngoan ngoãn bước vào lớp, lòng yên tâm vì luôn có mẹ dõi theo. Nhờ sự thông minh, Yến Nhi vừa học ở trường, vừa được cha dạy dỗ bằng 2 thứ tiếng, nên mới ở bậc tiểu học, bé đã viết và nói rất thành thục 2 tiếng của 2 nước láng giềng. Cuộc sống của hai cha con Trúc Hầu cứ bình lặng trôi đi. Hàng ngày khi Yến Nhi tới trường
thì anh tranh thủ chăm nom vườn đồi. Bổn phận làm cha, anh không thể để con thiếu thốn về vật chất. Thay vợ cái bổn phận làm mẹ, anh dồn hết tình thương dành cho con. Nhà chỉ có 2 cha con, Yến Nhi không muốn cha buồn, nên lúc nào cũng tỏ ra là một đứa con ngoan biết vâng lời. Thời gian thấm thoát trôi, Yến Nhi ở tuổi dậy thì, Trúc Hầu lại thay vợ làm bạn cùng con, thủ thỉ với con về những điều tâm sinh lý. Ngoài những buổi tới trường, Yến Nhi cũng theo cha lên vườn đồi để làm mọi việc. Những lúc có con bên cạnh, Trúc Hầu cảm thấy đỡ cô đơn trống trải. Nhưng đêm về, khi Yến Nhi ngồi học bài hoặc đã đi ngủ, thì anh lại ngồi trầm ngâm trong màn đêm để nhớ thương về người vợ mình. Thời gian trôi nhanh như gió thổi ngoài đồng. Lúc này Yến Nhi đã là một cô gái trưởng thành. Vóc dáng của cô bé phần lớn là giống cha, chỉ giống mẹ ở cái nước xa. Vì thế cô trông toát lên là một người con gái có cá tính mạnh mẽ. Rồi Yến Nhi vào đại học, thương cha ở nhà một mình, nên thi thoảng cô lại ghé thăm, lại thủ thỉ với cha nhiều điều. Mùa nghỉ hè, Trúc Hầu giục con gái đi học lái xe tải để chủ động cho công việc mỗi mùa sắp tới. Gia đình Tuất Nhân vừa mới cưới con dâu xong thì bỗng dưng anh Tuất đổ bệnh. 3 tháng sau anh ra đi khi tuổi đời mới 53 vì căn bệnh ung thư dạ dày. Đang trong thời điểm làm ăn thuận lợi mà chồng lại chết thì đối với Nhân chẳng khác nào một người cụt tay. Ở cái tuổi trẻ chưa qua, già chưa tới, bỗng dưng Nhân thấy hụt hẫng về tinh thần quá. Chị ta đau đớn trong lòng, những mong có đứa cháu để vơi đi nỗi buồn nhưng chẳng thể. Nhân cố vực lòng đứng dậy, tìm người điều hành chiếc xe tải để tiếp tục làm ăn. Một ngày giữa tiết thu không nắng, trên con đường quen thuộc đã nhiều năm, chị Nhân nói với cậu lái xe tấp vào lề đường rừng. Xuống xe, chị bước từng bậc lên con dốc để tới ngôi chùa cổ. Giống như lần trước, tới vuông sân bé bé, người đàn bà ngồi nghỉ một lát rồi mới bước chân vào cửa chùa. Trong không gian thanh tịnh, khói hương nghi ngút, người đàn bà chắp tay quỳ lạy phía sau một vị sư già. Dạ bạch thầy, sao lòng con mãi không thể bình an? Xin thầy hãy cho con một lời khuyên ạ. Mô Phật, ta chỉ có thể khuyên thí chủ rằng con hãy nâng lên chùa cúng dường, thường xuyên bố thí, giúp đỡ người nghèo và luôn yêu thương vạn vật mà thôi. Dạ con xin cảm tạ thầy ạ. Chào vị sư xong, chị Nhân bước mau ra tới chỗ con xe tải đang chờ. 1 năm sau, người đàn bà vẫn tới nơi cửa chùa đều đặn 2 lần 1 tháng mà thấy lòng chưa thể bình an. Điều mong mỏi có đứa cháu vẫn chưa toại nguyện. Chị quỳ lạy sau lưng vị sư già rất lâu. Bỗng có giọng nói trầm ấm phát ra. Mô Phật, có lẽ lòng thí chủ vẫn chưa bình an. Dạ con thưa thầy, đúng thế ạ. Thí chủ có muốn biết tại sao không? Dạ bạch thầy, con xin thầy chỉ giúp ạ. Phải chăng khi xưa thí chủ làm điều thất đức, tạo nghiệp lớn lắm? Con... Không cần câu trả lời đầy đủ của người đàn bà đang quỳ lạy phía sau lưng, vị sư già nói tiếp. Nếu trả được nghiệp ấy thì cần phải có nhiều thời gian. Khi nào thí chủ trả hết nghiệp thì trời xanh ắt sẽ an bài. Lúc ấy lòng thí chủ tự khắc bình an thôi. Dạ con đội ơn thầy ạ. Đã 25 năm trôi qua kể từ ngày biết tin về Thúy từ chính miệng Trúc Hầu nói ra, thì chẳng đêm nào người đàn bà ấy tròn giấc. 60 tuổi nhưng tóc bà Nhân đã nhiều sợi bạc. Nhìn cách ăn mặc của bà, người ta luôn nghĩ bà là một con người sống trong sung túc. Thế nhưng có ai biết rằng ngần ấy năm lòng bà chẳng mấy khi bình an vì luôn day dứt. Cũng chẳng biết có phải trời phạt bà vì tội làm việc xấu ác hay không mà khiến cho chồng bà mất sớm. 2 vợ chồng thằng con trai bà thì mãi chưa sinh được cháu để nối dõi. Gần đây tuy sức khỏe không còn được như trước, nhưng bà vẫn cố đi lấy hàng 2 chuyến 1 tháng, chỉ mong gặp lại được cha con nhà Trúc Hầu để biết họ sống ra sao.
Điểm mua bán hoa quả giờ đây đã trở thành một cái chợ đầu mối khá lớn. Bà Nhân đang ngồi uống nước, mặc cho cậu tài xế xếp lại những thùng hàng. Chợt dừng trước mặt bà là một chiếc xe tải cỡ lớn chở hoa quả. Người cầm lái là một cô gái khá trẻ đẹp. Ghế bên cạnh là một người đàn ông chừng hơn 60 tuổi, da vàng, mắt một mí, mái tóc hoa râm. Nhìn quen quen, bà Nhân đứng dậy thì cũng là lúc người đàn ông ngồi ở ghế phụ của chiếc xe tải bước xuống. Lúc này bà Nhân mới nhận ra đó chính là Trúc Hầu, vội bước tới bên. Chào ông Trúc Hầu. Trúc Hầu hơi ngỡ ngàng nhưng lịch sự chào lại. Vâng, chào bà. Bà Nhân tiếp. Ông không nhận ra tôi à? Bà là... Tôi là người năm xưa đây thưa ông. Bà là bà Nhân? Vâng, chính tôi đây ạ. Bà Nhân ngước nhìn cô gái vừa đẹp vừa mạnh mẽ hỏi. Còn đây là con Yến Nhi đó. Bà Nhân kéo Trúc Hầu vào một cái quán nhỏ vắng người để tiện nói chuyện. Trong câu chuyện, bà Nhân không khỏi nói ra những điều day dứt, ân hận về việc làm của mình năm xưa. Ông ạ, bao năm qua lòng tôi chưa khi nào bình yên. Nói đến đây cổ họng bà Nhân nghẹn lại, vài phút sau mới tiếp. Cũng bởi bao năm rồi, tôi chờ mãi mà chẳng thấy có tin tức gì về Thúy cả. Bà Nhân lấy tay chấm những giọt nước mắt đang rơi, rồi lại tiếp tục. Tôi bị đời đánh đổi nhiều quá rồi ông ạ. Ông Trúc Hầu mắt buồn rầu nhìn ra xa xăm. Bao năm qua lòng tôi cũng giống bà thôi, nhưng rất may tôi còn có Yến Nhi, nó là nguồn an ủi. Vậy con bé có biết chuyện này không ông? Tôi không nói gì nên nó không hề biết. Thôi thì cũng đành vậy ông ạ. Thực tình với ông, mấy năm nay tôi rất muốn gặp ông lại để xem cha con ông sống thế nào. Nay nhìn thấy hai cha con ông như thế này, tôi cũng thấy an lòng được chút ít. Ông Trúc Hầu buồn rầu, đầu gật gật. Bà Nhân khẩn khoản. Thế này ông Trúc Hầu ạ, xin ông hãy cho phép tôi được quan tâm tới con Yến Nhi ông nhé. Giờ ông cho tôi xin số điện thoại để khi muốn hỏi thăm về cha con ông mà không gặp được thì tôi sẽ gọi điện. Xin ông hiểu cho, chỉ còn cách đó thì lòng tôi mới vơi đi được nỗi day dứt thôi ông ạ. Ông Trúc Hầu đồng ý trao cho bà Nhân số điện thoại. Sau đó họ chia tay nhau, mỗi người lên một chiếc xe tải. Hai con xe cùng nổ máy một lúc rồi chạy theo hai hướng chiều ngược lại. Một buổi chiều thu buồn ảm đạm, người đàn bà lại bước chân tới chốn cửa Phật để dâng hương. Tiếp bà vẫn là vị sư già trong bộ quần áo màu nâu quen thuộc, đang ngồi xếp bằng ở gian giữa, mặt quay về hướng đông. Nghe tiếng bước chân, vị sư già hướng ánh nhìn ra ngoài cửa chùa. Bà Nhân mau mải kính cẩn. Nam mô A Di Đà Phật, con xin chào thầy ạ. Chào thí chủ. Dạ bạch thầy. Mô Phật, xin hỏi trong thời gian gần đây thí chủ cảm nhận lòng mình như thế nào? Bà Nhân cúi đầu. Bạch thầy, ta nghĩ sau hôm nay thí chủ sẽ trả nốt cái nghiệp của mình. Thí chủ hãy về đi, trời xanh ắt sẽ có an bài. Dạ con đội ơn thầy, con chào thầy ạ. Vị sư già mỉm cười gật đầu chào bà Nhân. Người đàn bà bước chân ra về. Hai hôm nay bước chân ấy bỗng nhẹ hơn, chứ không nặng trịch như mọi khi nữa. Chiều đó tin Thúy trở về lan ra khắp vùng. Đang giao hàng, bà Nhân nghe thấy hai vị khách của Vịch nói chuyện với nhau. Bà nghe câu được câu mất, bèn hỏi lại cho rõ sự tình. Qua câu chuyện được nghe, bà mới hay Thúy cùng với chồng con đã trở về. Lúc này bà Nhân không biết mình nên vui hay buồn, nhưng phải cố tỏ vẻ mặt bình thường trước mặt những vị khách hàng của mình. Đêm đó bà nằm suy nghĩ rất nhiều. Có lẽ nào lời vị sư giả nói là sự việc này đây. Cái nghiệp mình phải trả nốt, tức là mình phải làm điều chân thực. Như vậy tức là mình phải đối mặt với tòa án lương tâm, chứ không thể trốn tránh mãi được. Có như vậy mình mới sống thanh thản nốt quãng đời còn lại. Tầm hơn 8 giờ sáng hôm sau, tiết trời nắng nhẹ, gió thu man mác. Một người đàn bà tuổi 60 tìm tới nhà anh Thao. Lúc đó anh Thao, A Tráng và cháu Phước đang ngồi uống nước trà ở trong nhà. Vợ anh Thao đang hái rau ngoài vườn. Chị Thảo đang ngồi tâm tình cùng em gái ở ngoài hiên.
bởi hôm nay chị xin công ty được nghỉ thêm buổi nữa. Mọi người ngạc nhiên vì sự có mặt của người khách lạ nên tiếp đón rất hời hợt. Người đàn bà bước chân vào nhà, nhìn cách ăn mặc, ai cũng đoán bà là người có tiền, có cuộc sống sung túc. Trong phút chốc bỗng bà quỳ sụp xuống giữa gian nhà, hướng về bàn thờ. Thấy có người lạ tới, vợ anh Thao vội bước từ vườn về. Chị Thảo và Thúy cũng đứng dậy để bước vào nhà. Cháu Phước đang ngồi trên ghế cùng bố và bác, liền đứng lên nhường ghế cho hai bác và mẹ ngồi. Đối với anh Thao, bỗng dưng từ đâu đó lại có một người khách không mời mà đến, khiến cho anh rất bất ngờ. Anh ngước mắt nhìn lên người đàn bà xa lạ và hỏi: "Xin lỗi, chị là ai ạ?" Người đàn bà ngẩng đầu lên, hai chữ thành khẩn hiện rõ trên khuôn mặt đã có nhiều nếp nhăn nơi khóe mắt. Tôi... 6 con người cùng chờ đợi câu trả lời. Tôi là kẻ có tội. Anh Thao hỏi. Chị là... Tôi là người năm xưa đã gây nên tội lớn. Chỉ nghe thấy câu gây nên tội lớn khiến cho mọi người trong gia đình đã nghĩ luôn người đàn bà này đích thực là kẻ đã bán em của họ năm xưa. Trong không gian ấy, những khuôn mặt sửng sốt. Anh Thao chồm đứng dậy định xông vào bà ta. Chị... Vợ anh Thao bèn ngăn chồng lại. Bình tĩnh đi anh. Thúy nghĩ thì ra là chị ta. Thảo nào lúc chị ta bước vào đây, cô nhìn đôi mắt ấy có cái gì đó quen quen. Cô cũng xông tới chỗ bà ta đang quỳ, nhìn thẳng vào khuôn mặt được thấy lần đầu. Hai tay cô cầm đôi bờ vai của người đàn bà lắc nhẹ. Tôi hỏi chị, khi xưa chị đã hứa tới đón tôi rồi, mà sao chị lại không tới? Chị xin lỗi em. Anh Thao chưa thể bình tĩnh lại được. Anh gằn từng tiếng. Chị có biết rằng việc chị làm đã khiến cho gia đình tôi khổ sở như thế nào không? Nhất là mẹ của tôi. Vợ anh Thao trấn an chồng. Anh ơi, cứ bình tĩnh để chị ta nói đã. Người đàn bà cúi mặt rụt rè. Dạ thưa gia đình, tôi tên là Nhân, làm nghề buôn bán hoa quả. Chỉ vì đồng tiền làm mở mắt nên gần 30 năm trước đã lừa hại em Thúy nhà mình ạ. Nhưng từ khi biết tin em Thúy đã bị nhiễm độc, tôi tự nhận ra mình đã làm điều thật bất nhân. Và cũng từ đó đến nay, lòng tôi day dứt chẳng khi nào nguôi. Giờ đây tôi đã bị trả giá quá nhiều rồi. Thành thực với gia đình, hôm qua được tin em Thúy đã trở về, lương tâm tôi cảm thấy bị cắn rứt quá nhiều. Suy nghĩ suốt đêm, sáng ra tôi quyết định tới gia đình ta để thú tội đó ạ. Ngập ngừng giây lát, bà Nhân mới nói tiếp trong ánh nhìn của 6 con người. Trước tiên, dưới vong linh hai cụp, tôi cắn rơm cắn cỏ, xin được đại xá cho lỗi lầm lớn nhất trong cuộc đời. Sau đó như thế nào thì tùy gia đình ạ. Anh Thao lên tiếng. Vậy chị bảo, giờ anh em chúng tôi phải làm sao? Chẳng nhẽ lại giết chị hay đưa chị ra pháp luật? Dạ tôi vừa nói rồi, cái này thì cũng tùy gia đình thôi. Tôi xin chấp nhận hết ạ. Vợ anh Thao ngồi bên cạnh chồng luôn tay vuốt vào lưng cho chồng, nên anh cũng bớt nóng đi được chút ít. Mặc dù đau lòng lắm, nhưng anh cố giữ mình để khỏi bùng lên cơn giận dữ. Vợ anh Thao nói với chồng. Thôi anh ạ, người ta làm việc xấu cũng có trời soi xét. Và lại cô Thúy nhà mình cũng đã trải qua kiếp nạn ấy rồi. Mình chẳng cần làm lớn chuyện nữa. Thôi thì gia đình mình hãy mở lòng tha thứ cho chị ấy để tạo phúc cho con cháu anh ạ. Thấy vợ nói cũng đúng, giọng anh đành trùng xuống. Thôi thế này nhá, chuyện đã qua rồi, giờ có oan trách chị cũng chẳng để làm gì. Em tôi còn giữ được cái xác cũng là may mắn lắm rồi. Tôi chỉ khuyên chị hãy sống cho tử tế nốt quãng đời còn lại chị ạ. Thôi chị về đi, gia đình tôi buồn nhiều rồi, em tôi nó cũng buồn nhiều rồi. Nó vừa về nên tôi không muốn để nó buồn thêm nữa. Bà Nhân cúi đầu khúm núm. Dạ đội ơn cả nhà, xin phép cả nhà tôi về ạ. Nói xong bà Nhân lùi ra cửa, rồi bước rất mau như một người chạy trốn. Trên vườn đồi, ông Trúc Hầu đang xịt thuốc chăm bón cho cây trái. Chợt chuông điện thoại reo to.
Ông vội vàng mở máy, nói ra bằng giọng bản địa. Nhưng khi nhận ra giọng của người trong máy dùng tiếng láng giềng thì ông lập tức đổi giọng. À, bà Nhân đó hả? Dạ vâng, tôi đây. Bà gọi tôi có việc gì đó? Là chuyện vui ông ơi. Trúc Hậu nói nhưng tay vẫn làm việc. Tôi thì làm gì có chuyện vui gì cơ chứ. Có đây ông ạ. Là chuyện gì vậy bà? Ông sang bên tôi một chuyến nha. Cho cả con Yến Nhi theo nữa. Để làm gì thế bà? Ôi, tôi nói luôn nhá. Khỏi để ông phải khắc khoải. Thúy vợ ông vẫn còn sống đó ông ạ. Trúc Hậu cảm thấy rất bất ngờ, dừng tay. Bà nói sao? Bà Nhân tiếp trong điện thoại. Ông hãy đưa con Yến Nhi sang bên đây ngay nhé. Tôi sẽ nhắn địa chỉ cho. Nhưng bà nói thật chứ? Tôi chả nói thật thì sao? Chuyện dài dòng lắm. Nhưng tôi cũng nói sơ cho ông biết là sau khi ông bỏ cô ấy ở lại trong rừng thì rất may mắn cô ấy đã được một thầy lang cứu sống. Cuối cùng cô ấy đã có chồng và một cậu con trai nữa ông ạ. Thế hả bà? Vâng, thế ông sắp xếp sang bên này ngay nhá. Vâng, để tôi về bàn với con Yến Nhi cái đã. Bà cứ nhắn địa chỉ vào máy cho tôi. Có gì tối tôi gọi lại. Vậy tôi cúp máy ông Trúc Hầu nhá. Vậy là công việc xịt thuốc đang dở dang. Ông Trúc Hầu vội vàng bỏ đó phóng xe trở về. Ngồi trong ngôi nhà chính, trong lúc đặt chiếc điện thoại lên tai để chờ con gái, mắt Trúc Hầu nhìn ra khuôn viên, nơi có những cây liễu đã già, lá vàng đung đưa trước gió thu. Yến Nhi bắt máy, hai cha con họ nói với nhau bằng tiếng của họ một hồi. Trong cuộc điện thoại, dường như Yến Nhi đã làm ông hài lòng, nên bỗng dưng Trúc Hậu vui đến lạ. Tối đó khi Yến Nhi đã từ trường trở về nhà, hai cha con họ nói chuyện với nhau. Yến Nhi à, con muốn có mẹ không? Cha nói sao? Cha nói con có muốn tìm lại mẹ ruột của con không? Yến Nhi ngạc nhiên. Con làm gì còn mẹ? Vì khi xưa cha từng nói với con rằng mẹ con đã về trời. Lúc ấy tuy còn bé nhưng con đã thừa hiểu về trời tức là mẹ con đã chết rồi. Yến Nhi con này, chuyện cũng dài dòng lắm, cha sẽ kể hết cho con nghe. Nghe xong rồi thì con hãy đồng ý theo cha sang nước láng giềng để gặp mẹ con nhé. Ý cha muốn nói mẹ con là người ngoại quốc có phải không ạ? Trúc Hậu gật đầu nhìn con âu yếm. Ừ, phải rồi. Hai cha con Trúc Hậu nói chuyện với nhau đến khuya, rồi gấp gáp chuẩn bị hành lý để sáng mai cất bước tìm về quê ngoại của cô gái Yến Nhi. Sáng sớm hôm sau, trong ngôi nhà ấy, hai cha con Yến Nhi dậy rất sớm. Họ chạy bằng xe tải tới cửa khẩu hàng không, gửi xe của mình rồi mau chóng mua vé, làm thủ tục bay chuyến sớm nhất trong ngày. Ngồi trên chiếc máy bay, cô gái 27 tuổi, lòng lúc nào cũng khắc khoải, hình dung ra cảnh tượng gặp người mẹ yêu dấu của mình. Ông Trúc Hậu vui mừng vì người phụ nữ của ông khi xưa không những không chết mà còn có một gia đình trọn vẹn nữa. Nét mặt của ông bỗng giãn nở vì nỗi day dứt chất chứa trong lòng 25 năm nay giờ đã được tan biến. 11 giờ trưa, cả gia đình anh Thao đang ăn cơm, bỗng có tiếng xe taxi dừng ngoài cổng. Trúc Hậu, Yến Nhi và bà Nhân cùng xuống xe rồi dạo bước vào nhà. Thúy ngồi ngoài cùng mâm cơm nhìn ra sân. Trước mặt Thúy là bóng dáng bà Nhân đi trước, tiếp theo là một cô gái trẻ trông có nét gì đó rất quen, sau cùng là người đàn ông đã ngoài 60 tuổi bước vào. Khoảnh khắc ấy Trúc Hậu nhận ra người đàn bà khi xưa của mình. Ông mừng vui. Thúy ơi! Thúy cũng nhận ra người đàn ông đó. Cô đứng dậy ngay lập tức. Ôi, anh Trúc Hậu! Hai người họ ôm nhau ngay ngoài hiên nhà, trước ánh mắt ngỡ ngàng của mọi thành viên trong gia đình, chứng tỏ rằng hình bóng đối phương vẫn luôn ngự trị trong trái tim của hai người, cho nên dù trải qua bao nhiêu năm dài mà họ vẫn nhận ra nhau. Rời Trúc Hậu ra, Thúy nhìn cô gái trẻ rồi lại nhìn Trúc Hậu và hỏi: Còn đây là con Yến Nhi đó em. Trúc Hậu quay ra nói với con: Yến Nhi à, đây là mẹ của con đấy. Thúy quàng tay ôm lấy con, Yến Nhi ôm chặt lấy mẹ, rồi nước mắt của họ đã tắm đẫm đôi bờ vai. Lúc này mọi thành viên từ ngỡ ngàng rồi chuyển sang xúc động. Họ kéo nhau vào nhà mừng vui khôn tả. Người em rể cũ ngoại quốc mừng vui trước anh và các chị của vợ. Anh bắt tay làm quen thân tình với mọi người qua lời giới thiệu của Thúy.
A Tráng cũng rất vui, nắm chặt đôi bàn tay của Trúc Hầu, miệng cười thật tươi. Phước mừng lắm khi có thêm một người chị xinh đẹp lại giỏi giang. Hai chị em Yến Nhi và Phước ôm nhau một lúc rồi mới rời. Bà Nhân cảm thấy mình đã làm xong bổn phận, xin phép ra về trước. Đi dưới nắng thu vàng, bà bỗng thấy lòng mình thanh thản đến lạ. Trong ngôi nhà, từ lúc đó tới đêm muộn, mấy con người của hai nước láng giềng lần lượt kể cho nhau nghe những năm tháng mình từng trải qua. Thật nhiều cảm xúc, giống như cung đàn lúc trầm lúc bổng. Trong lúc bộc bạch lòng mình, Trúc Hầu có ý muốn lên miền ngược một lần để dập đầu tạ ơn với cụ Tôn Từ. Nhân tiện Trúc Hầu ngỏ ý muốn mời vợ chồng anh Thao, chị Thảo và vợ chồng A Tráng và con trai sang thăm nhà một chuyến. Anh Thao cũng rất muốn đi, nhưng không phải ngay lúc này. A Tráng hẹn một ngày nào đó nhất định sẽ sang, có thể là khi Yến Nhi lấy chồng chẳng hạn. Yến Nhi liền cất lời xin, nên được Dượng và mẹ đồng ý cho phép em Phước sang luôn cùng hai cha con để thăm thú ít ngày. Ngày hôm sau, Thúy đưa hai người chồng cùng hai đứa con đi thăm, đồng thời chào đón họ hàng, người thân và xóm giềng để ngày mai còn trở lên miền ngược, nơi có người cha nuôi đang ngóng đợi. 5 người bọn họ đi đến đâu cũng nhận được những nụ cười thân thiện và những cái nắm tay thật chặt. Lúc ấy Trúc Hầu cảm nhận được tình cảm chân thành từ những con người chân chất, mộc mạc nơi đây. Là con gái nên Yến Nhi xúc động lắm trước những cử chỉ đó. Cô cảm thấy đúng là không ở đâu tuyệt vời bằng quê mẹ của mình. Sáng ngày hôm sau nữa, trong tiết thu, trời xanh mây trắng, chim chóc líu lo, một chiếc xe 7 chỗ màu trắng nằm chờ ở đầu ngõ nhà anh Thao, nơi đầu tiên cả gia đình họ đang cố níu lại chút thời gian để lưu giữ những hình ảnh, những khoảnh khắc đẹp nhất trong cuộc đời của mỗi người vào mấy chiếc điện thoại. Phút chia tay ngậm ngùi là những giọt nước mắt, là những cái ôm thân tình, là những lời hẹn ngày gặp lại. Trúc Hầu, A Tráng, Thúy, Yến Nhi và Phước lần lượt bước lên xe. Chiếc xe nổ máy lao đi, để lại nơi đầu ngõ những cánh tay đang vẫy chào trong cái nắng thu vàng óng ánh. Quý vị thân mến, trong cuộc đời mỗi con người không có gì quý giá hơn sự an yên trong tâm hồn. Câu chuyện là một minh chứng rõ ràng cho luật nhân quả vận hành trong cuộc sống. Mỗi hành động dù nhỏ bé đều có thể để lại hậu quả sâu sắc, không chỉ cho người khác mà còn cho chính bản thân mình. Thúy mặc dù phải chịu nhiều khổ đau và bất công, nhưng cuối cùng cô vẫn giữ được sự thiện lương, không nuôi thù hận và niềm tin vào những điều tốt đẹp. Chính sự kiên cường và lòng nhân ái đã giúp Thúy vượt qua những nghiệt ngã của số phận. Những người đã từng gây tổn thương cho Thúy cuối cùng cũng không thoát khỏi sự trừng phạt của tòa án lương tâm. Câu chuyện nhắc nhở mỗi chúng ta chỉ có sống đúng với lương tâm, giữ vững niềm tin vào những điều thiện, ta mới có thể tìm thấy được sự bình an trong tâm hồn và hạnh phúc thực sự trong cuộc đời này. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Nhân quả ở đời của tác giả Phạm Hiếu. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Lúa Vàng xin hẹn gặp lại quý vị ở các câu chuyện tiếp theo. Còn bây giờ kính chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.